Có một câu hỏi mà rất nhiều người tập luyện đặt ra sau vài tháng, thậm chí vài năm tập đều đặn. Vì sao mình tập rất chăm nhưng cơ thể không thay đổi? Không phải kiểu tập cho vui, mà là tập có lịch, có mồ hôi, có đau cơ, có cảm giác mệt sau buổi tập. Thế nhưng nhìn lại, khối cơ không tăng bao nhiêu, sức mạnh cũng không tiến rõ rệt. Và khi không thấy kết quả, phản xạ tự nhiên của hầu hết mọi người là tìm lý do ở bản thân. Ăn chưa đủ, nghỉ chưa đúng, cơ địa không hợp. Nhưng rất ít người nghi ngờ một thứ, nghe có vẻ rất đúng ngay từ đầu: thói quen đổi bài tập quá thường xuyên. Khái niệm đổi bài cho cơ khỏi quen được nhắc đi nhắc lại trong phòng tập, trên mạng xã hội, trong rất nhiều giáo án phổ thông. Vấn đề là đổi như thế nào thì hợp lý và đổi đến mức nào thì bắt đầu phản tác dụng. Để trả lời câu hỏi đó, cần quay lại một nguyên lý rất cơ bản của sinh lý học vận động. Theo các tổng quan nghiên cứu về tăng cơ trên PubMed, cơ bắp phát triển khi có 3 điều kiện xảy ra. Đồng thời, kích thích cơ học đủ lớn, lặp lại trong thời gian đủ dài và có xu hướng tăng dần. Nguyên lý này thường được gọi là quá tải tăng tiến, nhưng nói theo ngôn ngữ đời thường thì rất đơn giản. Cơ thể chỉ thay đổi khi nó buộc phải làm nhiều hơn trước. Vấn đề nằm ở chỗ, để nhiều hơn trước, cơ thể cần một thứ để so sánh. Nếu hôm nay bạn làm một động tác, tuần sau vẫn động tác đó, nhưng tốt hơn, nặng hơn, kiểm soát hơn, cơ thể nhận được tín hiệu rất rõ ràng. Nhưng nếu hôm nay là một bài, tuần sau là một bài khác hoàn toàn, thì tín hiệu đó trở nên mờ nhạt. Nghiên cứu của Schoenfeld và cộng sự tổng hợp nhiều chương trình tập luyện cho thấy, việc giữ bài tập ổn định trong ít nhất 6 đến 8 tuần giúp tăng sức mạnh và khối cơ rõ rệt hơn so với các chương trình thay đổi bài liên tục mỗi 1 đến 2 tuần khi tổng khối lượng tập tương đương. Đây là một điểm rất quan trọng vì nó cho thấy vấn đề không phải nằm ở việc bài nào tốt hơn mà nằm ở thời gian cơ thể được tiếp xúc với cùng một kích thích. Thế nào được coi là đổi bài liên tục? Trong thực tế huấn luyện, đổi bài liên tục thường rơi vào các trường hợp sau: thay đổi bài tập chính mỗi tuần, thậm chí mỗi buổi, không có bài nào được giữ quá 2 đến 3 tuần. Mỗi lần tập lại dùng một biến thể hoàn toàn khác. Điều này rất phổ biến ở người mới tập, nhưng cũng xuất hiện nhiều ở người tập lâu khi họ bắt đầu chán hoặc nghi ngờ chương trình của mình. Vấn đề của cách làm này không nằm ở cảm giác mà nằm ở sinh học. Khi bạn học một động tác mới, giai đoạn đầu tăng sức mạnh chủ yếu đến từ hệ thần kinh. Não học cách huy động cơ hiệu quả hơn, phối hợp tốt hơn, giảm những co cơ thừa. Quá trình này cần lặp lại cùng một động tác trong nhiều tuần, chứ không phải vài buổi. Nếu động tác liên tục thay đổi, hệ thần kinh không bao giờ kịp tối ưu và lực sinh ra luôn ở mức chưa hoàn chỉnh. Điều này giải thích vì sao rất nhiều người cảm thấy mình tập rất mệt nhưng không thấy mạnh lên. Họ liên tục ở giai đoạn làm quen nhưng lại không ở đủ lâu trong giai đoạn tối ưu. Một nghiên cứu khác so sánh hai nhóm. Một nhóm giữ nguyên bài tập trong 8 tuần, nhóm còn lại thay đổi bài tập mỗi 2 tuần. Kết quả cho thấy nhóm giữ bài ổn định có mức tăng sức mạnh cao hơn, dù cảm giác hưng phấn và mới mẻ của nhóm đổi bài thường xuyên cao hơn. Điều này phản ánh rất rõ sự khác biệt giữa cảm giác tập luyện và hiệu quả sinh lý thực sự. Vậy bao lâu là đủ lâu cho một bài tập? Theo các tài liệu huấn luyện sức mạnh hiện đại, một bài tập chính, ví dụ như squat, đẩy ngực, kéo lưng, nên được duy trì tối thiểu 6 đến 12 tuần, với điều kiện là người tập vẫn còn tiến bộ, tạ tăng dần, kỹ thuật cải thiện hoặc kiểm soát tốt hơn. Việc đổi bài trước mốc này thường chỉ hợp lý khi có vấn đề về đau khớp, chấn thương hoặc hạn chế vận động. Ngược lại, đổi bài sau 1 đến 3 tuần trong đa số trường hợp được xem là quá sớm vì cơ thể chưa kịp khai thác hết lợi ích của bài tập đó. Đổi bài ở giai đoạn này không giúp cơ khỏi quen mà chỉ khiến cơ không bao giờ quen đủ để phát triển. Đây là điểm mấu chốt khiến nhiều người rơi vào trạng thái tập mãi không lên cơ. Họ đổi bài không phải vì bài cũ đã hết hiệu quả mà vì chưa hiểu rõ khi nào một bài thật sự hết hiệu quả. Một bài tập không hết tác dụng chỉ vì bạn đã tập nó vài tuần. Nó chỉ hết tác dụng khi bạn không thể tiến bộ thêm dù đã điều chỉnh hợp lý về khối lượng, cường độ và thời gian nghỉ. Trong thực tế, với người tập phổ thông, mốc này thường đến sau vài tháng chứ không phải vài buổi. Khi đổi bài quá sớm, hệ quả không chỉ là chậm tăng cơ, nó còn tạo ra một kiểu tập luyện rất mệt về tinh thần. Người tập luôn cảm thấy mình phải tìm cái mới, cái lạ, cái hiệu quả hơn, trong khi chưa từng thật sự đào sâu bất kỳ thứ gì. Điều này dẫn đến cảm giác bối rối, thiếu định hướng và cuối cùng là nghi ngờ bản thân. Ở chiều ngược lại, giữ bài quá lâu cũng không phải là lý tưởng. Nếu một bài được giữ nhiều tháng liền nhưng không có bất kỳ tiến bộ nào về tạ, số lần lặp hay kiểm soát, thì đó là dấu hiệu cho thấy kích thích đã không còn đủ mạnh. Khi đó, đổi bài hoặc thay đổi biến thể là hợp lý. Vấn đề không nằm ở việc đổi hay không đổi, mà nằm ở đổi có đúng thời điểm hay không. Vậy một cách tiếp cận cân bằng là gì? Các khuyến cáo tổng hợp từ huấn luyện sức mạnh cho thấy nên có một nhóm bài chính được giữ ổn định trong nhiều tuần, đóng vai trò làm thước đo tiến bộ.
Bên cạnh đó, có thể thay đổi các bài phụ hoặc biến thể nhỏ để giảm nhàm chán, hỗ trợ nhóm cơ yếu hoặc giảm tải cho khớp. Cách làm này vừa đảm bảo tín hiệu sinh học đủ rõ, vừa giữ được sự linh hoạt cần thiết. Đến đây, rất nhiều người sẽ bắt đầu hỏi một câu rất thực tế. Nói vậy thì mình nên tập theo lịch nào? Có ví dụ cụ thể nào cho thấy giữ bài lâu là hiệu quả không? Câu trả lời là có. Và những ví dụ này không phải do ai tự nghĩ ra mà xuất hiện rất nhiều trong các nghiên cứu can thiệp tăng cơ. Một trong những mô hình được sử dụng phổ biến nhất trong nghiên cứu là lịch tập toàn thân 3 buổi mỗi tuần. Lý do rất đơn giản, dễ theo dõi tiến bộ, dễ kiểm soát khối lượng tập và phản ánh khá sát cách người tập phổ thông sinh hoạt ngoài đời. Trong các nghiên cứu này, người tập thường giữ nguyên các bài chính trong suốt 6 đến 8 tuần, đôi khi kéo dài đến 10 đến 12 tuần nếu vẫn còn tiến bộ. Những bài chính này thường là các động tác cơ bản cho toàn thân vì chúng cho phép đo được sự thay đổi về sức mạnh và khả năng kiểm soát rất rõ ràng. Điểm quan trọng không nằm ở tên bài tập mà nằm ở cấu trúc. Cùng một bài, lặp lại đủ lâu với mục tiêu làm tốt hơn theo thời gian. Trong suốt giai đoạn đó, người tập không cố làm cho bài tập mới mẻ mà tập trung vào những câu hỏi rất cụ thể. Tuần này mình có nâng nặng hơn tuần trước không? Nếu không nặng hơn, mình có làm thêm được một lần lặp không? Nếu cả hai đều không, mình có kiểm soát động tác tốt hơn không? Chỉ cần một trong 3 câu trả lời là có, cơ thể đã nhận được tín hiệu thích nghi. Nhiều nghiên cứu cho thấy, ngay cả khi lịch tập rất đơn giản, miễn là giữ được cấu trúc này trong vài tháng, người tập vẫn tăng cơ và sức mạnh một cách ổn định. Điều này cho thấy sự phát triển không đến từ việc liên tục đổi bài, mà đến từ việc tạo ra một thước đo rõ ràng cho tiến bộ. Về mốc thời gian, có thể tóm lại một cách rất thực tế như sau. Đổi bài sau 1 đến 2 tuần thường là quá sớm. Giữ bài 6 đến 8 tuần. Phù hợp với đa số người tập, giữ bài 10 đến 12 tuần, hoàn toàn hợp lý nếu vẫn còn tiến bộ. Chỉ nên đổi bài chính khi bạn đã cố gắng điều chỉnh mà nhiều tuần liền vẫn không cải thiện. Lúc này, một câu hỏi rất quan trọng mà bạn có thể tự hỏi mình là: mình đổi bài vì bài đó thật sự không còn hiệu quả, hay vì mình bắt đầu sốt ruột khi tiến bộ chậm? Câu hỏi này phân biệt rất rõ giữa tập luyện có hệ thống và tập luyện theo cảm xúc. Nếu bạn đang rơi vào trạng thái tập mãi không lên cơ, rất có thể bạn không cần thêm bài mới mà cần một chương trình đủ ổn định để cơ thể học cách mạnh lên. Nếu bạn đang nghe đến đây, hãy thử tự hỏi, bài nào bạn đã tập liên tục lâu nhất? Bạn có nhớ rõ mình đã tiến bộ thế nào trong 6 đến 8 tuần vừa rồi không? Hay bạn chỉ nhớ rằng mình rất mệt? Cơ thể con người không phản ứng với sự mới mẻ mà phản ứng với sự rõ ràng và lặp lại đủ lâu. Và đó chính là ranh giới giữa tập luyện có tiến bộ và tập luyện chỉ để cảm thấy mình đang tập. Nếu bạn muốn hiểu cơ thể mình hoạt động ra sao và tập luyện dựa trên khoa học chính thống, hãy đăng ký kênh để không bỏ lỡ những nội dung tiếp theo về sức khỏe, vận động và hiệu quả tập luyện lâu dài. Nội dung video mang tính tham khảo và giáo dục, được tổng hợp từ các nghiên cứu khoa học, không thay thế tư vấn y tế, chẩn đoán hoặc điều trị. Mỗi cá nhân có thể phản ứng khác nhau với tập luyện,